Chào mừng các bạn đến với Oplae, chương trình học tiếng Anh do Đài Tiếng Nói Việt Nam và Hội đồng Anh phối hợp thực hiện nhằm nâng cao kỹ năng tiếng Anh thông qua những câu chuyện về hãng hàng không giá rẻ có trụ sở tại thành phố Freeport. Tên tôi là Cẩm Thi. Trong chương trình tuần trước, chúng ta thấy cơ trưởng đã rất thất vọng vì hãng Opla bị mất hợp đồng trở thành đối tác hàng không cho khách sạn sắp xây. Điều đó có nghĩa là hãng này đang phải đối mặt với sự cạnh tranh rất gay gắt. Họ nhận thấy hy vọng duy nhất là dừng xúc tiến việc phát triển khách sạn. Và lúc đó, Pavi có ý tưởng cứu vãn tình thế. Và đây là những gì cô ấy đã nói. It's just that, well, I've got an idea. You know Felix, the bird watcher? Mm-hmm. Yes, of course I do. He was the one leading the protest just now, wasn't he? Throwing eggs at Mr. McKendry. He's the one who got us into this mess. Oh, if I get my hands on him, I'll teach him a lesson. Well, he told me that he'd spotted a rare bird on West Beach. He said it was an endangered species. Sorry, Pavi. What has this got to do with us? Oh, wait a minute, Vinny. Let her finish. I just wondered whether that might make a more interesting story. You know, rare bird threatened by new hotel development. People like to read that kind of thing. Yes, they do. You know what, Pavi? That might actually work. Well, it's worth a try, isn't it? Shall I go and talk to Felix? Yes, you do that. And meanwhile, Vinny and I will make some phone calls. Pavi nghĩ rằng truyền thông có thể quan tâm đến câu chuyện về một loài chim hiếm đang bị đe dọa tuyệt chủng do việc xây dựng khách sạn. Hội thoại bắt đầu với việc Pavi tìm kiếm Felix, nhà quan sát chim ở bãi biển phía Tây. Khi tìm được anh ta, cô nói: I've been looking everywhere for you. Where have you been? Tôi tìm anh khắp mọi nơi, anh đã ở đâu vậy? Và câu hỏi đầu tiên là: Felix đã ở đâu? Anh ta cũng nói là mình đã được đề nghị làm một việc gì đó. Việc đó là việc gì? Sau đó Pavi kể cho anh ta nghe về ý tưởng về việc cứu bãi biển phía Tây của mình. Cô nói: You remember you showed me that rare bird. You said it was an endangered species. Anh còn nhớ là đã chỉ cho tôi một loài chim hiếm, và anh nói đó là loài chim đang bị đe dọa tuyệt chủng. Và cô nói tiếp: We think it would make a good story for the media. Chúng tôi nghĩ điều đó sẽ là một câu chuyện hay cho báo chí. Felix đồng ý với điều đó, nhưng anh ta hỏi lại cô: How would we get a story like this into the newspapers? Làm thế nào chúng ta đưa được câu chuyện đó lên mặt báo? Pavi giải thích là cơ trưởng có những mối quan hệ có thể giúp được việc này. Câu hỏi cuối cùng là phản ứng của Felix như thế nào khi nghe về vai trò của cơ trưởng trong chuyện này. Mời các bạn nghe và tìm câu trả lời nhé. Felix! Felix! Oh, it's you. I've been looking for you everywhere. Where have you been? At the police station. The police station? Yeah, I was arrested for throwing eggs. What? Oh, well, you deserved it. I got completely covered in egg thanks to you. It was disgusting. Great. Thanks for your sympathy. Well, it was disgusting. They say they won't press charges as long as I take the next flight home. But that's the day after tomorrow. Yep. Guess I better buy a ticket. Oh, I'm sorry. You like it here, don't you? Yeah, I love it. And when I come back, if I come back, this will all have gone, won't it? This beach, changed forever. There'll be a huge hotel with bars and restaurants and swimming pools and tennis courts. It's such a shame. Well, actually, this is why I've come to see you. Maybe there is still something we can do to stop them. You remember you showed me that rare bird. You said it was an endangered species. Yeah? I wondered whether you could give us some more information about it. You see, we think it would make a good story for the media. Well, yes, it would make a good story. It'd be something a bit different. But how would we get a story like this into the newspapers? Oh, the captain's got contacts. The captain? Oh, he's changed his tune, hasn't he? A few hours ago, he was all in favour of this new hotel when he thought he could make some money out of it. Felix, that's not fair. He was never really in favour of it. It's just that, well, sometimes things are just a bit more complicated than they seem. So just because he didn't get the deal to be the partner airline, he suddenly changed sides? Yes, Felix, listen. Do you want to save West Beach or not? Vậy Felix đã ở đâu? At the police station. Vâng, ở đồn cảnh sát. Anh ta giải thích. I was arrested for throwing eggs.
Tôi bị bắt vì ném trứng. Chuyện đó xảy ra trong đám biểu tình phản đối mà các bạn đã thấy ở vài chương trình trước. Và kết quả của việc bị bắt dẫn đến việc Felix phải làm gì? Anh ta nói với Pavi. They say they won't press charges as long as I take the next flight home. Họ nói rằng sẽ không khởi kiện chừng nào tôi đáp chuyến bay sau về nhà. Rõ ràng anh ta rất buồn khi phải rời đi. Anh ta nói. And when I come back, if I come back, this will all have gone, won't it? This beach, changed forever. Và khi tôi quay trở lại, giả sử tôi quay lại, tất cả những điều này sẽ biến mất, đúng không? Bãi biển này đã thay đổi mãi mãi. Sau đó Pavi kể cho anh ta biết về ý tưởng viết nên câu chuyện về loài chim hiếm của mình. Felix thích ý tưởng này, và mãi đến lúc phát hiện cơ trưởng cũng liên quan đến việc này, thì anh ta nói. He's changed his tune, has he? Ông ta đã thay đổi thái độ rồi, đúng không? A few hours ago, he was all in favor of this new hotel, when he thought he could make some money out of it. Cách đây vài giờ, ông ta còn ủng hộ cho cái khách sạn mới này. Khi đó, ông đã nghĩ có thể kiếm được tiền từ dự án này. Điều đó cũng phải thôi, nhưng Pavi cố gắng bảo vệ cơ trưởng, cô nói. Sometimes things are just a bit more complicated than they seem. Đôi khi mọi việc có vẻ phức tạp hơn vẻ bề ngoài. Vậy Felix có giúp họ cứu bãi biển phía Tây khỏi dự án xây khách sạn không? Các bạn sẽ biết ngay sau ít phút nữa. Hãy nghe Opera nếu bạn muốn nâng cao kỹ năng nghe nói tiếng Anh cùng với người bản xứ. Đoạn hội thoại tiếp theo xảy ra trong văn phòng hãng hàng không Opla. Khi cơ trưởng bước vào, Pavi nói với ông. Have you seen the newspaper? Ông đọc tờ báo đó chưa? Và tên bài báo mà cơ trưởng đã đọc là gì? Một lát sau, Felix bước vào văn phòng và anh ta mang đến tin tức gì? Và còn một câu hỏi nữa là, ở cuối đoạn hội thoại, văn phòng có thêm một vị khách nữa, đó là ai? Các bạn cùng tìm hiểu nhé. Oh, Captain, have you seen the newspaper? Look at this. Where is it? Page 12, yes. Hotel development threatens rare bird with extinction. Oh, this is incredible. There has been an outcry over plans to build a luxury hotel on Freeport's West Beach. It has been discovered that the beach is home to an extremely rare species of bird which may be facing extinction if the development goes ahead. Leading ornithologist Felix Palomero says it would be a tragedy if this development were to go ahead. Oh, well done, Pavi. This is just what we wanted. Just a moment, let me read you a bit more. The project has never had the support of local people. No. Oh, and I like this. They were furious when the popular local company Obla Air was refused partner airline status. So, will it do any good? Well, I hope so. Especially if some other newspapers pick up on it. Look, just a moment. I'm checking it online. Oh, yes, look. Several other newspapers are running the story. Oh, Captain, there's loads of stuff here. Hello? Felix! Have you seen the newspaper? Yes, I have. Isn't it amazing? And I also heard there was going to be an announcement this morning. I thought you should know. Will it be on television? Switch it on, Pavi. And we've just heard that developers have abandoned their plans to build a luxury hotel on Freeport's West Beach. The project had been strongly criticised by environmental activists and local people. And finally, football. Freeport went... Oh. Well, how about that? We won! Whoa, whoa. Oh, no, that bird's back. Oh, look at her. It's the same one, isn't it? What are you doing here? Do you want me to take her outside? Oh, no, let us stay. Yes, why not? I like a bit of birdsong. Vậy tên bài báo mà cơ trưởng đã đọc là gì? Hotel development threatens rare bird with extinction. Xây dựng khách sạn sẽ đe dọa tuyệt chủng loài chim hiếm. Sau đó, ông đọc thêm những bài báo khác và cả bài mà ông đặc biệt thích. The project has never had the support of local people. Dự án này chưa bao giờ được dân địa phương ủng hộ. They were furious when the popular local company Obla Air was refused partner airline status.
Họ rất giận dữ khi công ty nổi tiếng của địa phương, hãng hàng không Opla đã bị từ chối là đối tác hàng không của dự án này. Và khi Felix vào trong văn phòng, anh ta đã mang đến tin tức gì? Anh ấy nói: I heard there was going to be an announcement this morning. Tôi đã nghe sắp có thông báo sáng nay. Và họ liền bật TV lên và nghe tin đó. And we've just heard that developers have abandoned their plans to build a luxury hotel on Freeport's West Beach. Chúng tôi được biết là những nhà đầu tư vừa từ bỏ kế hoạch xây dựng khách sạn hạng sang trên bãi biển phía Tây. Vậy bãi biển phía Tây đã được cứu và hãng hàng không Opla Air vẫn tiếp tục kinh doanh, ít nhất là sẽ lâu hơn. Và một câu hỏi nữa, ai là vị khách đến văn phòng Opla Air vào cuối đoạn hội thoại này? The bird. Vâng, đó chính là con chim đã bay vào văn phòng ở đầu câu chuyện này. Felix nói: Do you want me to take her outside? Mọi người có muốn tôi mang con chim ra ngoài không? Nhưng Betsy trả lời: No, let her stay. Không, cứ để nó ở đây. Và cơ trưởng đồng ý, ông nói: Why not? I like a bit of bird song. Tại sao không? Tôi thích có tiếng chim hót. Opla Air, tiếng Anh chuẩn của người bản địa. Chương trình do Đài Tiếng nói Việt Nam phối hợp với Hội đồng Anh thực hiện. Và đừng quên là các bạn có thể tìm thêm các nguồn tài liệu học tiếng Anh tại địa chỉ learnenglish.britishcouncil.org. Còn bây giờ, chúng ta sẽ nhắc lại một số cách diễn đạt đã gặp trong chương trình hôm nay, đặc biệt là các từ ngữ trong bài báo mà cơ trưởng đã đọc. Các bạn đã nghe thấy từ tuyệt chủng, Extinction. Extinction. và từ phản đối kịch liệt. Outcry. Outcry. Còn một diễn đạt nữa có nghĩa là xin mời cứ tiếp tục đi. Go ahead. Go ahead. Và cuối cùng, từ có nghĩa bi kịch là Tragedy. Tragedy. Các bạn xem mình có nghe được những từ đó trong đoạn hội thoại sau không? Hotel development threatens rare bird with extinction. Oh, this is incredible. There has been an outcry over plans to build a luxury hotel on Freeport's West Beach. It has been discovered that the beach is home to an extremely rare species of bird which may be facing extinction if the development goes ahead. Leading ornithologist Felix Palomero says it would be a tragedy if this development were to go ahead. Bài học của chúng ta hôm nay đến đây kết thúc. Các bạn vừa nghe Opla Air, chương trình học tiếng Anh do Hội đồng Anh phối hợp với Đài Tiếng nói Việt Nam thực hiện. Các bạn có thể tìm thêm thông tin để nâng cao trình độ tiếng Anh tại trang web learnenglish.britishcouncil.org. Tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn trong bài học lần sau.